Xin chào mọi người đã đến với kênh Nha Trang Du lịch. Hôm nay xin mời mọi người đồng hành cùng tôi trải nghiệm trên tuyến cao tốc từ Nha Trang đến Vĩnh Hảo. Sau khi đã cho phép lưu thông kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Nha Trang hơn 3 tuần qua. Vậy trên toàn tuyến từ Nha Trang đến Vĩnh Hảo sẽ có bao nhiêu trạm dừng chân tạm và mức lệ phí bao nhiêu và đèn chiếu sáng về đêm sẽ như thế nào? Hành trình của chúng ta sẽ kết thúc tại trạm thu phí liên thông đường cao tốc Nha Trang Cam Lâm thuộc Bình Thuận, Tuy Phong. Tất cả mọi hình ảnh sẽ có trong video ngày hôm nay. Xin hãy bấm like, đăng ký kênh để đồng hành cùng với Nha Trang Du lịch trên mọi hành trình. Từ trung tâm thành phố Nha Trang, chúng ta hướng về trục đường Phong Châu để tiếp nối tỉnh Lô 3 ra trạm thu phí Suối Dầu để lên cao tốc Nha Trang Cam Lâm. Đường cao tốc Nha Trang Cam Lâm ký hiệu toàn tuyến là CT01, là một đoạn đường cao tốc thuộc hệ thống đường cao tốc Bắc Nam phía Đông qua địa phận tỉnh Khánh Hòa. Tuyến đường có chiều dài 49 km, điểm đầu tại nút giao với quốc lộ 27C thuộc xã Nhân Thọ, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa. Kết nối với đường cao tốc Vân Phong Nha Trang, điểm cuối tại nút giao quốc lộ 27B, nối tiếp với đường cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo tại xã Cam Thịnh Tây, thành phố Cam Ranh. Trong đó đoạn đầu cao tốc được đầu tư 4 làn xe, không có làn dừng khẩn cấp, bố trí một số điểm dừng khẩn cấp cách khoảng 4 đến 5 km một điểm. Nền đường rộng 17 m, vận tốc tối đa 90 km/h. Trước tháng 1 năm 2024 là 80 km/h. Bên cạnh đó, phần lề đường được mở rộng thêm 0,5 m so với thiết kế. Giá độ hoàn chỉnh có quy mô 6 làn xe rộng hơn 32 m, vận tốc 120 km/h. Trên tuyến có hầm đường xuyên núi dốc sạn dài 700 m với 2 ống hầm. Tuyến đường có tổng mức đầu tư hơn 7.600 tỷ đồng theo hình thức PPP do tập đoàn Sơn Hải làm chủ đầu tư. Tuyến cao tốc được khởi công vào tháng 9 năm 2021 và chính thức thông xe vào ngày 19 tháng 5 năm 2023. Và đến ngày 18 tháng 6 năm 2023, tuyến cao tốc này đã được tổ chức lễ khánh thành cùng với đường cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết vào ngày 26 tháng 4 năm 2024. Tuyến đường chính thức thu phí. Và bây giờ xin mời mọi người xem qua hình ảnh tuyến cao tốc Nha Trang Cam Lâm về đêm. Điểm đầu tiên chúng ta quan tâm đó chính là phần phản quang chiếu sáng giữa hai luồng xe ngược chiều nhau. Thứ nhất là giữa xe tải và xe con của chúng ta. Về phần phản quang thì giữa barrier bên lề bên tay phải và phần phản quang bên vách ngăn giữa hai luồng xe ngược chiều nhau cũng khá là bắt qua, sáng sủa, cũng đã làm đẹp cho tuyến đường và tài xế khi mà vượt xe cũng nhìn thấy được. Nói chung là ok. Về vách ngăn bê tông chiếu sáng giữa hai luồng xe ngược chiều nhau cũng khá là ok. Tuy nhiên có những đoạn đèn xe tải cao và pha mạnh dốc cao xuống, xe con của chúng ta từ ở dưới dốc đi lên thì đèn xe tải pha cũng khá là chói, nhưng mà cũng không sao vì chỉ có một đoạn vài mét thì sẽ qua, không ảnh hưởng gì đến tầm nhìn của tài xế cả. Nói chung về đêm chúng ta quan sát thấy trên tuyến cao tốc Nha Trang Cam Lâm này khá là đẹp. Vách ngăn giữa hai luồng xe chống chói sáng của đèn pha ô tô khá là cao và mirror phản quang barrier trong lề cũng như mirror trên vách ngăn giữa hai làn xe khá đẹp. Ok, và bây giờ chúng ta tham quan qua khu vực trạm dừng chân tạm tại km 33 khu vực Cam Lâm đã hoàn chỉnh hay chưa và đã hoạt động như thế nào. Và bây giờ xin mời mọi người rẽ vào trạm dừng chân tạm tại km 33 khu vực Cam Lâm trên tuyến cao tốc Nha Trang Cam Lâm. Trạm dừng chân tạm sẽ có hai bên tuyến, bên trái cũng như là bên phải. Wow, hình ảnh trạm dừng chân tạm này chưa được trọn vẹn đẹp đẽ cho lắm. Mặt đường vẫn còn cát sỏi. Kia là một kiosk dừng tạm 4 mặt tôn và có bán hàng nước và bán cơm phục vụ cho khách đi đường dừng chân tạm. Và nhà vệ sinh thì đặt ở bên ngoài hình thành một vài cái cây. Ok, vậy cũng tạm ổn. Chúng ta đã có trạm dừng chân tạm để đi vệ sinh là ok lắm rồi. Hàng nước và hàng ăn bổ sung thêm. Và bây giờ chúng ta sẽ rời khu vực trạm dừng chân tạm này và tiến
qua hầm Dốc Sạn để tiến tới điểm cuối cùng là Cam Thịnh Tây của thành phố Cam Ranh, điểm kết nối với cao tốc Cam Lâm - Vĩnh Hảo. Và bây giờ chúng ta tiếp tục trên trục đường cao tốc Nha Trang - Cam Lâm, đang tiến dần vào hầm Dốc Sạn. Trên trục đường này chúng ta để ý thấy có những biển hiệu báo giảm tốc độ để trước khi vào hầm Dốc Sạn và cũng như giảm tốc độ. Khi chúng ta vượt trên tuyến cao tốc, chúng ta nhớ bật xi nhan, vì phía trên mình quan sát thấy có hệ thống camera theo dõi phía trên, và những xe xin vượt từ phía sau chúng ta nhớ nhìn quan sát gương chiếu hậu. Và bây giờ chúng ta đang dần dần tiến vào khu vực của hầm Dốc Sạn, địa phận kết nối giữa Cam Lâm và thành phố Cam Ranh. Khi vào hầm chúng ta nhớ bật đèn lên trước khi vào hầm và cấm vượt, cấm bóp còi và hạn chế tốc độ. Và đây là hầm Dốc Sạn, đèn chiếu rất sáng. Wow, hầm khá đẹp. Theo kinh nghiệm của mình di chuyển, lúc nào mình cũng di chuyển vào trục giữa, lên giữa của hướng mình di chuyển, vì hướng bên tay phải và hướng bên tay trái đều có biển báo tốc độ cho mỗi luồng xe. Và khi di chuyển, anh em tài xế cũng phải nên lưu ý rằng nếu mà khả năng xe của mình di chuyển hơn tốc độ của tốc độ thấp nhất, thường là tốc độ thấp nhất thì nằm bên phía tay phải vào lề bên trong, và phía bên tay trái dành cho luồng xe chạy ở tốc độ cao nhất mà tuyến đường cho phép chúng ta di chuyển, để khỏi phải ảnh hưởng cho xe phía sau vượt lên. Thường là bên tay trái để hạn chế tốc độ là 90 và bên tay phải chúng ta là để hạn chế tốc độ hơn 60. Và nếu chúng ta chạy ở khoảng mức tốc độ khoảng 60 cho tới 80 thì chúng ta vào bên trong, nhường đường cho luồng xe bên tay trái chạy tốc độ 80 tới 90. Sau khi qua hầm Dốc Sạn, chúng ta sẽ tiến dần tới nút giao tại khu vực Cam Thịnh Tây của thành phố Cam Ranh. Sau khi chúng ta qua đoạn hầm Dốc Sạn, sẽ hướng tới nhánh rẽ của nút giao ra quốc lộ 1A khu vực Cam Thịnh Tây thành phố Cam Ranh, hoặc nhánh rẽ đi về hướng tỉnh Lâm Đồng. Chúng ta theo trục đường Bác Ái về dưới chân đèo Sông Pha, khu vực tỉnh Ninh Thuận. Và cũng tại nút giao này là điểm kết thúc của tuyến cao tốc Nha Trang - Cam Lâm với độ dài 49 km do tập đoàn Sơn Hải thực thi. Kết nối với tuyến này là tuyến Cam Lâm - Vĩnh Hảo. Điểm cuối của tuyến Cam Lâm - Vĩnh Hảo là tại trạm thu phí liên thông nút giao Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Đường cao tốc Cam Lâm Bến Hảo ký hiệu toàn tuyến CT01 là một đoạn đường cao tốc thuộc hệ thống đường cao tốc Bắc Nam phía Đông qua địa phận ba tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận. Tuyến đường dài 78 km, trong đó đoạn đi qua Khánh Hòa 4,5 km, qua Ninh Thuận 63 km và Bình Thuận 11 km. Điểm đầu tại nút giao Cam Lâm và kết nối với quốc lộ 27B tại xã Cam Thịnh Tây, thành phố Cam Ranh. Nối tiếp đường cao tốc Nha Trang Cam Lâm và điểm cuối tại nút giao Vĩnh Hảo kết nối với quốc lộ 1 tại huyện Tuy Phong, Bình Thuận. Kết nối với cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết, tuyến cao tốc có bề rộng nền đường 11 m, thiết kế 4 làn xe, không có làn dừng khẩn cấp, bố trí một số điểm dừng khẩn cấp cách khoảng 4 đến 5 km một điểm. Vận tốc tối đa 90 km/h, giai đoạn hoàn chỉnh sẽ mở rộng thêm 32,35 m, quy mô 6 làn xe. Trên tuyến có hầm núi vung dài 2,2 km, quy mô giai đoạn hoàn chỉnh 3 làn xe. Mỗi hầm bề rộng 14 m tại ranh giới hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận. Trong giai đoạn đầu sẽ khai thác một hầm được thiết kế 2 làn xe hai chiều. Hầm còn lại được sử dụng làm hầm cứu nạn, vận tốc 70 km/h. Và bây giờ chúng ta di chuyển qua cây cầu km 56. Cây cầu thuộc khu vực Cam Thịnh Tây, đèn chiếu sáng rất đẹp. Cây cầu được đánh giá là có độ cao nhất trong tất cả các cây cầu trên toàn tuyến cao tốc Bắc Nam. Cây cầu có độ cao 47 m và chiều dài là 892 m, chia làm 4 làn xe, mỗi luồng 2 làn. Phía trên có đèn chiếu sáng rực rỡ rất đẹp, quá đẹp. Sao thế này? Đã đưa vào hoạt động hơn 3 tuần rồi mà còn sửa chữa gì đây? Wow, hiện tại khu vực cầu km 56 đang trùng tu sửa chữa gì. Có lẽ là bị sự cố cái phần kết nối điện và ngay nối nhịp cầu, ngay nhịp cầu, chắc lẽ xử lý cái độ nhúng. Và bây giờ chúng ta quan sát nhìn lên phía trên vách núi để xem hàng rào chắn an toàn khi mà vào mưa bão, nước mưa hoặc là đá sẽ lăn từ ở trên cao xuống. Nhìn phía trên là chúng ta sẽ nhìn thấy những tấm lưới chắn ngăn đá chưa được an toàn lắm, vì đá có thể bật cả cái phần barrier giữ đá ngăn như thế. Về làn xe thì giữa hai xe vượt với nhau vừa đủ xe, giữa hai container vượt thì vừa đủ. Như xe con của chúng ta di chuyển và xe khách hoặc là xe tải vượt thì ok, cũng còn khá rộng. Qua khu vực này chúng ta quan sát lại hình ảnh toàn tuyến cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo đã làm chậm tiến độ ngay đoạn khu vực Cam Thịnh Tây và huyện Thuận Bắc của tỉnh Ninh Thuận là đây. Và giờ đây cũng đã gọn gàng đẹp đẽ rồi. Qua khỏi cầu vượt Dân Sinh khu vực Cam Thịnh Tây là chúng ta có một trạm dừng khẩn cấp. Trên toàn tuyến cao tốc, những trạm dừng khẩn cấp như thế này cách nhau từ 4 đến 5 km sẽ có một trạm. Và sau khi qua khu vực cây cầu km 56 của Cam Thịnh Tây của thành phố Cam Ranh là chúng ta qua địa phận của tỉnh Ninh Thuận. Và khu vực đầu tiên chúng ta sẽ đi qua là cây cầu km 60, cây cầu qua đập sông Trầu. Cây cầu cũng khá đẹp, hình ảnh giống với cây cầu km 56 tại Cam Thịnh Tây.
chúng ta tiếp tục hướng qua cây cầu km 60 của huyện Thuận Bắc của tỉnh Ninh Thuận. Sau khi chúng ta di chuyển qua khu vực nút giao vào trung tâm thành phố Phan Rang Tháp Chàm và nhánh rẽ lên thành phố Đà Lạt tại km 61 ra quốc lộ 27, chúng ta hướng về km 113 để xem qua trạm dừng chân tạm tại khu vực Ninh Thuận này như thế nào. Tiếp đến là qua hầm Như Vung và sau cùng là điểm trạm thu phí đầu ra toàn tuyến cao tốc từ Nha Trang vào khu vực Vĩnh Hảo tại tỉnh Bình Thuận, Tuy Phong. Và bây giờ chúng ta tiến vào trạm nghỉ tạm tại khu vực Ninh Thuận km 113. Wow, khu vực này có hai luồng, có hai bên trạm dừng chân, có bên hai tuyến bên phía tay trái cũng như tuyến phía tay phải. Và đây là hình ảnh trạm dừng chân tạm tại km 113 tại khu vực tỉnh Ninh Thuận. Wow, có vạch kẻ cho chúng ta dừng đậu đổ xe và phòng vào nghỉ ngơi, có máy lạnh hẳn hoi đàng hoàng đẹp đẽ. Mỗi người chúng ta có thể vào thư giãn và ăn uống. Khuôn viên ga khá là sạch sẽ đẹp đẽ rồi mọi người ơi. Và bên kia là khu vực nhà vệ sinh. Đây là khu vực để chúng ta ngồi để nghỉ ngơi và ăn uống gì đó. Bãi đậu xe cũng khá là rộng rãi hơn là bãi dừng chân tạm tại khu vực Cam Lâm của tuyến cao tốc Cam Lâm Nha Trang tại km 33. Hai bên cho chúng ta ngồi nghỉ ngơi với hai hàng ghế hai bên, và bên trong là toilet cho chúng ta để sử dụng.
trên toàn tuyến cao tốc từ Nha Trang tới khu vực Vĩnh Hảo Tuy Phong. Khung cảnh hai bên rất là đẹp. Qua khu vực trạm điện gió của tỉnh Ninh Thuận cũng như những cái eo núi của khu vực Cam Thịnh Tây và địa phận thành phố Phan Rang cũng khá là đẹp, và hệ thống ngăn nước mưa và phun bê tông khá là ổn rồi. Như thế này thì mới là an toàn. Mặc dầu vách núi sát cao tốc nhưng đã phun bê tông giữ độ riêng của chân núi về sau, và cũng đã an toàn. Wow, khung cảnh quá tuyệt đẹp. Và bây giờ chúng ta đang tiến dần vào khu vực hầm núi Vung. Đoạn này di chuyển với tốc độ 70 km/h và nhớ bật đèn chiếu sáng khi chúng ta vào hầm. Một luồng hầm dành cho 2 luồng xe ngược chiều nhau, mỗi luồng chỉ có một làn xe và cấm vượt. Hầm cũng khá đẹp và rộng. Còn luồng hầm bên kia hiện tại đang dùng để xử lý sự cố tai nạn giao thông. Hầm khá đẹp, mọi người di chuyển nhớ đừng vượt và hạn chế tốc độ là 70 km/h. Hiện tại 2 luồng xe di chuyển ngược chiều nhau trong cùng một ống hầm. Điện đường chiếu sáng cũng khá là rực rỡ sáng sủa.
Sau khi qua hầm Nước Vung, chúng ta di chuyển tới km 133 là khu vực trạm thu phí liên thông toàn tuyến cao tốc từ Nha Trang cho tới Vĩnh Hảo. Có 2 làn thu phí tự động dành cho 2 làn xe. Về hướng ngược lại thì chúng ta chỉ có một luồng tự động barrier đi vào, và hướng chúng ta đi vào Sài Gòn là trạm thu phí. Và nếu chúng ta từ Sài Gòn đi qua ngay trạm này là không có barrier, chỉ luồng tự động vào, và đầu ra chúng ta sẽ ra ở điểm nào thì điểm đó sẽ tính phí. Trạm thu phí này chỉ mở một làn barrier tính tiền từ Nha Trang vào tới nút giao Tuy Phong, và tất cả các hướng từ cao tốc từ Sài Gòn vào tới khu vực này, camera mới bắt đầu đọc biển số và chúng ta di chuyển vào Cam Ranh, Phan Rang hoặc Nha Trang, đâu ra sẽ tính phí. Xe của chúng tôi di chuyển tới khu vực này là phí 66.000 cho loại xe con. Và đây là hình ảnh trạm dừng chân tạm tại km 200 khu vực tỉnh Bình Thuận, Phan Thiết. Trạm dừng chân tạm này chỉ có một tuyến hướng từ Sài Gòn về Nha Trang tại km 200. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều đã đồng hành cùng với Nha Trang du lịch trải nghiệm tuyến cao tốc Nha Trang Cam Lâm và Cam Lâm Vĩnh Hảo. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người những video kỳ sau. Xin cảm ơn.